có tắt nguồn rồi. Đó, mình lên 22V 21V thôi, 22V tư 1,8A nha, dạng nút. Đấy, mà thấy lên giờ lên đèn nè, đèn bật nó đã lên rồi thấy không, tắt nè, đó rất là êm. Hello, mình xin chào tất cả mọi người nha. Đây là một cái quạt hút khói bụi nha. Đây là quạt ion nha mọi người, model 310S của thằng Hàn Quốc nha. Là xài 24V nha mọi người. Mình mua để mình về mình làm cái quạt vừa hút bụi vừa hút khói hàng chì và quạt thổi nha. Thì cái ion của nó đã lâu ngày nó yếu rồi, mình đã tháo ra mọi người. Đây thì cái quạt này mình sẽ sơ cho mọi người xem là nó không có cái điều chỉnh tốc độ nha. Thì đôi khi mình mở quạt mình cần cái độ nhỏ, nó không có, nó chỉ chạy một cái mức thôi. Mình sẽ đề bài thử cho mọi người xem như thế nào nha. Thì ở đây mình có một cái nguồn 24V 3A điều chỉnh được nha mọi người. Mình mua ở trên mạng, chung là cái nguồn này rất đa năng, mình có thể vừa sạc pin được luôn. Adapter Power rồi, model BSK 602, bật lên đó, nó chỉnh từ từ lên nha mọi người. Chỉnh hết luôn lên 24V cho mọi người xem nó như thế nào. Cái quạt nó hú nha, thì vôn cao cái quạt sẽ hú dữ lắm nha mọi người. 23V7 nè, đây 3V8 nó cũng sẽ xích nhau không bao nhiêu nha mọi người. Ở đây nó chia ra là nó có một cái jack 24V nè, mọi người thấy không, 24V DC cắm nguồn vô, và 5 cái jack nhỏ này nè, 1 2 3 4 5. Thì cái này nó chuyên jack chuyên của nó, mình không biết là jack gì nha. Khi mình mua là không có jack này rồi mọi người. Và ở đây cũng có cấp nguồn nè, cộng trừ nè. Đây, mình chế một cái nguồn cộng trừ ở đây. Thì thông thường ở đây nè, 24V nó như thế nào nha. Đó, mọi người nghe nó hú dữ không? Âm thanh nó hú rất to, nó không có chỉnh được. Nhiều khi mình muốn quay video hay gì đó, muốn nó nhỏ xuống một chút hay là cho nó riu thôi thì nó không được. Tắt. Và bên đây có cộng trừ nè, mình sẽ ghi vào đây luôn. Đó, xài hai chức năng nha. Nó bị lỏng dây nha mọi người. Đó. Thì thông thường mình sẽ dùng cái này mình chỉnh. Mọi người nghe tiếng nó hú nó nhỏ lại chưa? Xuống 11V là nó quay yếu xìu nha. Coi xuống 7V mấy là 7V là nó không chạy nữa nha mọi người. Nè, cái nguồn nó yếu xìu nè, nó không đủ để mà nó quay cái này quạt này. Khi mình lên cả 9V 10V thì nó mới đủ sức đề ba cái quạt này chạy nha. Thì mình từ khi mình mua cái này về đó, mình để sạc pin cũng được nè. Và thứ nhất cái quan chính là để mình chỉnh cho cái quạt hút khói hàng chì này của mình. Thì mọi người thấy vậy nó quá bất tiện, thật sự rất bất tiện. Mình phải cắm dây nó lằng nhằng nó. Thì hôm nay mình đã nghiên tra trên mạng là mình thấy một cái mặt này điều khiển
vận tốc của motor thì mình đã đặt mua để mình về mình chế vô cái quạt này nè. Mình ốm sơ cho mọi người xem nè. Ở đây đi thì mình, ở đây nó ra hai cái, một dòng điện vô một dòng điện ra thì thôi, thì mình chỉ cần bắt một cái thôi đó, mình đã về mình chỉnh thế nè, đó, mình chỉnh thôi. Đây là hai cái mạch đều tốc 3 đến 24V 3A, còn cái này là 0 đến 35V 5A nha mọi người. Không nói dài dòng nữa thì mình sẽ đi vô cái tháo cái bộ lồng của cái máy quạt cho mọi người xem ở trong nó gồm những gì nha. Đây nó là mấy 4 cái kim ion nè mọi người, mà mình tháo ra rồi. Đây nó dùng cái quạt động cơ là 24V, không chỗ than nha. Trong đây là một cái mạch thì mình đã tháo cái dây ion rồi, cái cục phát ion rồi nha mọi người, tại vì nó hết rồi, nó không xài được nữa. Đây mình giới thiệu cho mọi người cái mạch của nó xịn sò không. Mạch nó dùng con MOSFET FR317, cái dàn linh kiện nó nhìn là rất là xịn sò nha mọi người, mình không có chơi gì đâu được luôn á. Nói chung dùm cái mạch này rất ok. Mình có hai cách độ, một á, là mình sẽ độ vô đây trực tiếp vô đây luôn, hai là mình sẽ độ vô đây được cái dắt này, ba nữa một cái nữa thì mình sẽ bắt câu trực tiếp vô mạch luôn, thì mình sẽ câu vô cái đường đi của nó đó. Ở đây là mình đã câu trực tiếp hai cái đường của nó qua mọi người, 24V qua đây cho nó thông nhau để mà mình có thể xài hết tất cả cái nguồn nó vô. Thì mình sẽ độ, mình câu vô đây, thì bây giờ mình sẽ độ vô đây đi cho nó gọn gàng, mình khỏi câu dây, tại vì có chức năng mốt mình có tháo ra tháo vô nó vẫn dễ hơn nha mọi người. Ok, nó đã vô, theo mình á, mình sẽ độ đây cho nó gọn gàng hơn, mình có tháo ra tháo vô nó cũng dễ. Thì ở đây á, mình có cái mạch điều tốc từ 0 đến 28V 24V 3A nha mọi người. VL291 một đây là power, cộng là nguồn vô nè mọi người, âm dương, và cái nguồn ra là motor là cộng trừ nè. Thì mình tương ứng cho cái sợi dây này, dây đen đây là dây âm, dây trắng là dây dương, còn cái hai dây motor này á là cái dây hồng, ngắn là dương, dây dài là âm nha mọi người. Thì mình làm demo cái mẫu nữa. Và ở đây á, mình sẽ gắn băng keo hai mặt nha mọi người. Dán băng keo hai mặt cho nó dính vậy đó. Nó cố định cái dậu để này, mình có thể mình cấp trực tiếp luôn, cấp trực tiếp nó vô đây, không hay là mình chế từ đây vô. Trước tiên mình sẽ dán đây nha, mình dán vô đi. Đó, mình đã cắt bớt cái mấy chân linh kiện đi cho nó ngắn xuống, mình dễ dán keo nha mọi người. Bây giờ mình đã gắn cố định cái keo vô rồi.
nha mọi người. Có thể mình dùng keo nến bắn lại cũng được. Ở đây mình có cái nguồn, có cấp nguồn nè mọi người, chỉnh 16V đó, mình lên 22V 21V thôi, 22V tư. 1,8 A nha. Nó chẹt lửa luôn, mạnh ghê mọi người ha. 22V6. Giờ mình sẽ cấp vô đây, âm vô âm, dương vô dương. Mọi người đừng cấp lộn nha, tại vì á cái điều chỉnh cấp độ này nè, mọi người cấp bao nhiêu á, ví dụ mọi người cấp đây là 22V thì nó sẽ là tối đa là 22V nha, chỉnh từ 3 đến 22V thôi chứ không hơn được. Mọi người xem là mở lên nè, dàn nút thấy lên giờ lên đèn nè, đèn bật nè, nó đã lên rồi thấy không, tắt nè đó, rất là êm. Ở kia là gần 10V mới được lên, còn cái này là nó từ 3V đổ lên. Nó chạy rất yếu nha, cái này chạy này tầm cỡ 18V 10V gì đó. Rồi coi nó ở đây được bao nhiêu. 22V. Giờ mình đo cái đầu ra nè. Ồ, chỉ có 2V mà vẫn chạy ta. Ồ, nó lên nha mọi người. 22V là 22V là hết luôn nè. Đó. Thì chắc cái này mình nghĩ đại diện là 2V là tính 12V đó. 98V vẫn còn nghe mạnh rồi thấy không? Nhưng mà lại nó bằng mười mấy V của kia đó. Đó. Vậy vẫn tiện lợi hơn nha mọi người. Như cái kia đó mình cấp vô 10V nó mới chạy. Mình tắt cho mọi người xem nè, cho mọi người xem 5V7 để mình coi bao nhiêu V nó lên, bao nhiêu V nó mới chạy nha. 9V 37 mà nó chưa nhúc nhích gì á. Nó lên 10V nha mọi người. Thì cái này nó có đèn luôn nè, chỉnh vẫn được nè. Ồ, không chỉnh được, không chỉnh được. Ồ, nó vẫn cấp điện vô nha, nó vẫn cấp điện vô. Thì như mọi người thấy nè, ở đây 10V3 nó mới chạy bằng cái mình đo cái nãy là 2 mấy á, yếu xìu nè. Giờ mình tăng lên cho mọi người xem nè. Đó, 14/3 nó có tiếng kêu giống như hồi nãy cái kia là 7-8V nè. Thì mình nghĩ cái kia là nó được tăng lên nha. 17V. Yeah. Đó, mình rút ra, mình thấy tiền đó. Mình chỉ cần cắm cái nguồn, ví dụ như là 15V cũng được, hay là 20V cũng được. Thì 20V thì cái này chỉnh lên được là cao, tối đa là 20V. 15V thì cái này chỉnh là tối đa là 15V. 21V.
chỉ cần bật là nó lên liền nha mọi người, không cần chỉnh cái dòng cao. Ví dụ như cái kia là mình đưa cái dòng là 10-20V vô nó sẽ hú liền, nó sẽ quay mạnh thật mạnh. Còn cái này á, khi mình tắt cái này nè đó, mình mở nó mới chạy. Quá tiện lợi nha mọi người. Đây là nó tưởng tượng cho mình vừa làm cái quạt luôn, quạt để mình thổi gió, và cái hai là mình hút bụi khi mình hàn đó mọi người, nó sẽ ok hơn nha. Cái quạt này hút bụi rất là tốt, hút khói rất là ngon nha mọi người. Cái này có thể mình làm quạt mát cũng được, mình cần tháo rồi mình đổi chiều cái motor thôi. Tắt cái này, chiều con tắt nó mình không mở nè, mình mở lên nè, mọi người thấy cái nút đỏ không, nó nằm ở giữa nè, quạt nó bay ok. Ăn dòng cũng là thấp nha mọi người, ăn dòng 0,25 bè. Ok đó, mọi người thấy không, qua đó mình đã độ chế thêm một cái chỉnh tốc độ motor vô cái quạt hút khói, cái quạt ion này mọi người, hút khói hàng chì và hút khói nha, hay làm cái quạt mát cũng được, nó rất tiện dụng. Thay vì mình cắm cái nguồn nó vô 24V nó sẽ chạy một phát mạnh luôn, nó không có điều tốc. Bây giờ mình gắn cái mạch điều tốc này vô, mình sẽ chỉnh được cái lực quạt nó quay từ nhỏ đến lớn thay cho cái số quạt nha, rất tiện lợi. Đó, mình xin mọi người xem video hay nhớ ủng hộ mình một like, một chia sẻ, đăng ký kênh nha mọi người. Mình sẽ dừng video tại đây. Thì cái chia sẻ này mình mong gửi đến mọi người những cái kiến thức nho nhỏ của mình để mọi người làm thực tế nha, qua 3 cái đường chế cháo này, nhất là cục sạc outer này và cái cổng này. Thứ ba là mình tháo ra, mình bắt dây trực tiếp vô trong cái mạch luôn nha mọi người. Mình xin dừng video tại đây nha mọi người. Thấy hay nhớ ủng hộ mình một like, một chia sẻ, một cái kênh để mình có làm được nhiều video hay hơn nha mọi người. Chào tạm biệt mọi người, bye.